Có một số tình tiết quen thuộc trong câu chuyện cổ tích của Pháp này và cũng có một số bước ngoặt bất ngờ. Một sứ giả được nhà vua phái đi để cầu hôn công chúa thay mặt cho ông ta. Trên đường đi, anh gặp và giúp đỡ một số con vật. Và như chúng ta đều biết, một việc làm tốt đẹp đều xứng đáng được đền đáp lại. Nhưng việc gửi một người khác thay mình cầu hôn có phải là ý tưởng tốt không? Và nếu sứ giả chinh phục được trái tim của công chúa thì nhà vua có biết ơn anh ta không? Và nếu người già có thể trẻ lại thì tâm hồn họ có trẻ lại hay không? Hãy cùng tía Tô nghe câu chuyện cổ tích Công chúa Hoàng Kim. Ngày xưa, có một vị vua quyết định rằng đã đến lúc ông cần tìm cho mình một người vợ. Ông gửi lời mời đến tất cả các công chúa trẻ tuổi và độc thân ở các nước láng giềng. Sau khi xem kỹ các bức tranh chân dung của các nàng công chúa, ông chọn ra 3 nàng công chúa tiềm năng nhất. Sau khi suy nghĩ thêm một chút nữa, ông tìm thấy người mà ông đặc biệt ưa thích. Tên nàng là công chúa Hoàng Kim và nàng nổi tiếng với mái tóc dài vàng óng. Vị vua nghĩ nếu nàng đẹp chỉ bằng một nửa trong tranh thì nàng chính là người phù hợp với ta. Ông cảm thấy hài lòng với quyết định của mình và ra lệnh cho sứ giả tài giỏi nhất đi cầu hôn nàng. Mặc dù vị sứ giả này chưa từng thất bại trong bất kỳ nhiệm vụ nào liên quan đến hòa bình hay chiến tranh, nhà vua vẫn ra lệnh cho sứ giả mang theo 21 cỗ xe đầy những món quà tuyệt vời để giúp thêm cho ông trong việc thuyết phục công chúa. Công chúa Hoàng Kim tiếp đón sứ giả một cách lịch sự và lắng nghe những lời ngọt ngào mà ông nói thay cho nhà vua. Nàng trả lời rằng nàng rất cảm kích với lời đề nghị tử tế của nhà vua, nhưng nàng chưa sẵn sàng cho việc kết hôn. Và nàng gửi trả lại tất cả những món quà tuyệt vời của nhà vua. Vị sứ giả trở về với 21 cỗ xe nhưng không có công chúa Hoàng Kim. Ngay khi trở về, ông đến gặp nhà vua để báo cáo thất bại. Nhà vua tức giận và ra lệnh nhốt sứ giả vào ngục tối. Nhà vua hét to, xem thử ngươi có thể thuyết phục để thoát khỏi hầm ngục tăm tối hay không. Trong một tuần sau đó, nhà vua suy nghĩ về vấn đề nằm ở đâu. Và ông nghĩ rằng gương mặt xấu xí của vị sứ giả đã phản ánh không tốt về hình ảnh nhà vua. Ông nghĩ, lần này ta sẽ gửi một chàng trai trẻ đẹp đi cầu hôn. Nàng sẽ nghĩ rằng một người hầu đã đẹp trai như vậy thì vị vua còn đẹp trai hơn nữa. Ông tham khảo ý kiến của tất cả các quý bà trong triều đình và tất cả đều đồng ý rằng người đủ tiêu chuẩn, quyến rũ và đẹp trai nhất trong cung là một người đưa thư. Tên anh ta là Thiện Thanh. Nhà vua triệu tập Thiện Thanh và quyết định rằng anh thực sự phù hợp cho nhiệm vụ tinh tế này. Ông giải thích kỹ lưỡng, người sẽ mang theo 64 cỗ xe đầy những món quà quý giá. Nó sẽ góp phần tăng thuyết phục cho lời cầu hôn. Anh cúi đầu sát xuống. Trước khi trả lời, tôi xin mạo muội, thưa ngài. Tôi tin rằng một người phụ nữ không thể mua bằng vật chất. Theo ý kiến khiêm tốn của tôi, nên có một món quà đơn giản để làm công chúa vui lòng. Chẳng hạn như một chú chó nhỏ dễ thương trong một cái giỏ xinh xắn. Thưa ngài, một món quà như vậy sẽ là cách tốt nhất để làm mềm lòng nàng. Xuất sắc, nhà vua thốt lên, và cũng ít tốn kém hơn nhiều. Ngươi thật là một chàng trai tuyệt vời, ngươi sẽ là sứ giả tiếp theo. Ta thật thông minh khi đã chọn ngươi, nhưng nếu ngươi không thể thuyết phục được nàng, đừng bao giờ trở về. Trừ khi ngươi muốn sống trong hầm ngục tăm tối với cái tên sứ giả trước kia. Ta đã phải nghe những lời dài dòng và bài diễn thuyết nhàm chán của ông ấy suốt nhiều năm. Thiện Thanh bắt đầu hành trình đến vương quốc của công chúa Hoàng Kim, mang theo một chú chó nhỏ tên là Ben Ben. Sau khi đi bộ vài giờ, anh dừng lại bên một con suối để nghỉ ngơi và suy nghĩ về nhiệm vụ của mình. Anh phải thành công trong việc thuyết phục công chúa kết hôn với nhà vua. Cả cuộc đời của anh phụ thuộc vào điều đó. Anh nhìn chú chó nhỏ và nói, ngươi có hứa sẽ thuyết phục công chúa với đôi mắt to tròn của ngươi không? Và Ben Ben trả lời, vâng, tôi sẽ làm vậy. Anh đừng quá lo lắng, vì ánh mắt đó của tôi chưa bao giờ thất bại trong việc chinh phục một trái tim. Ngay lúc đó, có một tiếng vụt và một tiếng thịt bên bờ suối. Chú chó nhỏ nhảy cẫng lên với một tiếng gầm gừ. Cả hai thấy một con cá chép vàng nhảy ra khỏi nước và nằm trên cỏ. Nó đang quằn quại và thở dốc. Trong một thoáng chốc, anh nghĩ về việc con cá chép sẽ là một bữa trưa ngon lành. Nhưng thấy sinh vật tội nghiệp đang vật lộn với sự sống, anh động lòng thương. Anh múc con cá lên bằng chiếc mũ của mình và thả nó lại vào dòng suối. Con cá chép lặn xuống, tràn đầy niềm vui vì được sống. Nó ngoi lên và gọi lại, Thiện Thanh, cảm ơn anh.
Tôi sẽ không bao giờ quên việc tốt này của anh, vì anh đã cứu mạng tôi. Anh tiếp tục lên đường và tự hỏi liệu chiếc nón, mái tóc của anh có mùi tanh của con cá không. Một lúc sau, anh đến một cánh đồng lúa mì. Anh nghe thấy tiếng kêu của một con quạ trên bầu trời. Anh nhìn lên và thấy một con quạ đen đang bị đại bàng truy đuổi. Người ta nói rằng quạ là những sinh vật thông minh. Anh tự nhủ. Người bạn nhỏ của anh ngước lên và đồng ý. Vâng, đúng vậy, chúng thông minh như chó. Anh không thể đứng nhìn và không làm gì để giúp đỡ. Vì vậy anh nắm lấy cung săn, nhắm mục tiêu và bắn một mũi tên thẳng vào con đại bàng. Kẻ săn mồi rơi xuống và con quạ được cứu. Quạ, nó gọi từ trên trời. Thiện Thanh, cảm ơn anh và tôi sẽ không bao giờ quên ơn cứu mạng này của anh. Thiện Thanh tiếp tục cuộc hành trình của mình. Vào buổi tối, anh đi qua một khu rừng khi anh nghe thấy tiếng kêu hoảng loạn. Anh ngước lên và thấy một con cú bị mắc kẹt trong một cái lưới mà những người đốn củi đã căng giữa các nhánh cây. Anh thương xót cho chú chim đáng yêu đang gặp nạn và dùng dao cắt lưới thả nó tự do. Con cú vỗ cánh màu nâu của nó và nói: Thiện Thanh, cảm ơn anh và tôi sẽ không bao giờ quên ơn cứu mạng này của anh. Sáng hôm sau, Thiện Thanh cuối cùng đã đến được cung điện của công chúa Hoàng Kim. Sự xuất hiện của anh đã được thông báo cho công chúa và nàng nghĩ tên anh ấy nghe thật dễ mến. Mình đoán rằng anh ta tốt hơn nhiều so với vị sứ giả đầu tiên, cái tên buồn tẻ với một cái mụn cóc trên mũi. Mình nghĩ hắn sẽ không bao giờ ngừng nói và mình chỉ muốn tống khứ hắn đi. Nàng chuẩn bị để trông thật xinh đẹp và 2 giờ sau nàng gặp anh trong phòng họp. Nàng thấy rằng anh thực sự có cách ứng xử dễ thương. Nàng nghĩ thầm, nhưng đây không phải là chàng trai thực sự mà mình sẽ kết hôn. Anh ta chỉ là một sứ giả. Anh ta thật sự dễ mến. Mình không muốn hủy hoại sự nghiệp ngoại giao của anh ta bằng một câu trả lời không thẳng thừng. Tốt nhất là mình nên giao cho anh ta một nhiệm vụ bất khả thi. Nàng nói, lời đề nghị của anh rất thú vị, nhưng trước khi tôi xem xét nên nói có hoặc không. Tôi cần anh làm giúp tôi một việc nhỏ. Tuần trước, tôi đã đánh mất một chiếc nhẫn quý trong dòng suối. Anh có thể đi tìm nó giúp tôi không? Thiện Thanh cúi chào và hứa sẽ cố gắng hết mình để giúp công chúa, sau đó ra khỏi phòng. Khi đã ra ngoài cung điện, anh tức giận đến nỗi ném chiếc mũ xuống đất và dẫm lên nó. Phiền thật, anh nói, mình sẽ không bao giờ tìm thấy một chiếc nhẫn ở dưới đáy suối. Có lẽ con cá nào đó đã ăn nó rồi. Nhưng Ben Ben nhìn lên và nói, anh đừng có bỏ cuộc mà không thử một lần chứ. Anh trả lời, đúng vậy, có lẽ ngươi nói đúng. Và họ quay trở lại hướng họ đã đến. Khi đến con suối, anh cởi giày và tất, sắn quần lên và lội xuống nước. Anh nhấc từng tảng đá lên và tìm kiếm, nhưng không có kết quả. Anh vừa định từ bỏ thì nghe thấy một tiếng nước vỗ lớn. Anh quay lại và thấy con cá chép vàng nhảy lên nhảy xuống trong nước. Và đoán xem nó đang ngậm cái gì trong miệng. Đó chính là chiếc nhẫn. Nó nhả chiếc nhẫn cho Thiện Thanh và nói, một việc làm tốt đẹp đều xứng đáng được đền đáp lại, trước khi nó lặn trở lại dòng nước và bơi đi. Bạn có thể tưởng tượng được chàng trai trẻ vui mừng như thế nào khi đã giúp con cá trong lúc nó cần. Anh trở lại cung điện và chỉnh chiếc nhẫn cho công chúa. Nàng xỏ chiếc nhẫn vào ngón tay mà không thay đổi biểu cảm. Bên ngoài nàng tỏ vẻ lạnh lùng, nhưng bên trong nàng đang nghĩ, chàng trai này thật đáng kinh ngạc. Mình phải thử thách thêm để xem anh ta có phải chỉ là người may mắn, hay anh ta là một phù thủy có phép thuật. Nàng nói, cảm ơn anh đã tìm lại chiếc nhẫn. Nhưng trước khi xem xét lời đề nghị của anh, còn một việc nhỏ nữa tôi cần anh làm cho tôi. Không lâu trước khi anh đến, một người khổng lồ đã cầu hôn tôi. Tôi không đồng ý kết hôn với một người khổng lồ. Tôi còn không thể nhìn tới đỉnh đầu của ông ấy, chứ đừng nói đến việc nhìn vào mắt của ông ấy. Ông ấy rất bực tức với câu trả lời của tôi và nói rằng ông ấy cho tôi 1 tuần để thay đổi ý định. Và nếu tôi không làm theo lời ông ấy yêu cầu, ông ấy sẽ nghiền nát tất cả người dân trong đất nước tôi. Bây giờ 1 tuần đã gần hết, vì vậy tôi cần anh đi và hạ gục ông ấy giúp tôi. Thiện Thanh can đảm trả lời, tôi có thể thử xem, và anh ra khỏi phòng. Khi ra ngoài cung điện, anh tháo găng tay trái và nhai nát nó. Anh đói hay sao? Ben Ben hỏi. Không, ta đang bực mình, anh trả lời. Công chúa khó chịu đó chỉ muốn ta bỏ cuộc. Chúng ta hãy đi xem người khổng lồ này ra sao, chú chó nhỏ nói. Có lẽ cô ấy đã phóng đại về kích thước của ông ta. Họ quyết định đi tìm người khổng lồ.
Nhưng công chúa hoàn toàn không phóng đại chút nào. Ông ta thậm chí còn to hơn những gì nàng đã miêu tả. Ông ta to như một lâu đài. Ông ta to đến mức trong tay ông ta thì một khẩu đại bác sẽ được dùng như là một khẩu súng lục. Thiện Thanh gọi, này ông khổng lồ, ta đến để cho ông một trận đòn. Người khổng lồ nhìn xuống để xem kỹ hơn kẻ thách thức mình. Khi ông thấy một chàng trai và một chú chó nhỏ, ông cười và chuẩn bị nghiền nát cả hai bằng ngón chân út của mình. Tuy nhiên, có cái gì đó đang quấy rối ông. Đó là con quạ đang mổ vào tai ông. Ông cố gắng đuổi con chim phiền phức đi. Và trong khi loay hoay làm vậy, ông tự đánh mạnh vào mình, mạnh đến nỗi tự làm mình ngất xỉu. Và Thiện Thanh dũng cảm kết liễu ông bằng thanh kiếm của mình. Con quạ nói, quạ, một việc làm tốt đẹp đều xứng đáng được đền đáp lại. Anh cúi đầu để cảm ơn con chim yêu quý vì hành động tốt bụng của nó. Tin tức về sự thất bại của người khổng lồ lan truyền nhanh chóng. Khi anh đến cung điện và đứng trước công chúa, nàng cảm thấy khó có thể che giấu sự vui mừng và nhẹ nhõm của mình trước những gì anh đã làm được. Tuy nhiên, nàng quyết định thử thách anh thêm một lần cuối. Nàng nói, trước khi tôi có thể xem xét lời yêu cầu của anh, còn một việc nhỏ thứ ba mà tôi cần anh làm cho tôi. Trước khi kết hôn, tôi muốn có vài giọt nước từ con suối thanh xuân. Nó sẽ ngăn tôi khỏi bị già đi theo thời gian, nhăn nheo và tóc bạc, và sẽ làm cho nhà vua hài lòng. Như anh biết đấy, con người dễ quên tại sao lúc trước họ lại muốn kết hôn với người kia. Thiện Thanh ra khỏi phòng. Khi anh ra ngoài cung điện, anh đấm tay vào tường và tự làm đau mình. Anh định đục một lỗ trên tường sao? Chú chó nhỏ hỏi. Không, anh trả lời, tôi đang bực mình, lần này chúng ta không có cơ hội. Suối Thanh Xuân nằm trong một hang động sâu và tối tăm trên đỉnh núi lớn, và lối vào của nó là một đường hầm dài được bảo vệ bởi rắn và bọ cạp. Không ai vào được, nhiều người đã chết khi cố gắng thử vào đó. Chà, chú chó nhỏ nói, chúng ta đã từng thành công trước những khó khăn trước đây, vì vậy hãy đi và thử vận may lần này xem. Anh mua một chiếc mũ mới và đôi găng tay, vì trên đỉnh núi lớn sẽ rất lạnh. Cả hai bắt đầu nhiệm vụ thứ ba để cầu hôn công chúa Hoàng Kim thay mặt nhà vua. Sau một tuần leo con đường dốc, họ đứng trước lối vào hang động của suối Thanh Xuân. Lối vào được bảo vệ bởi một con rắn hổ mang khổng lồ. Nó nhìn họ bằng ánh mắt lạnh lùng và rít lên, nếu bước vào đây sẽ ở lại mãi mãi. Vì các ngươi đều còn trẻ, các ngươi sẽ không bao giờ già đi. Ben Ben và Thiện Thanh nhìn nhau. Chú chó nhỏ nói, chúng ta nên về thôi. Anh gật đầu với người bạn của mình. Công chúa đó thật quá đáng nếu cô ấy nghĩ rằng chúng ta sẽ bước vào hang động đó. Lý do khiến nước từ suối Thanh Xuân rất hiếm, vì không ai có thể đến gần nó. Nhưng khi họ chuẩn bị quay đi, họ nghe thấy một âm thanh trên bầu trời. Họ nhìn lên và thấy con cú đang bay về phía hang động tối tăm. Nó bay vào, và sau một thời gian, nó trở lại với một chai nhỏ nước trên mỏ. Nó đặt chai nước trước mặt Thiện Thanh và nói, một việc làm tốt đẹp đều xứng đáng được đền đáp lại. Anh cúi đầu và cảm ơn con cú tốt bụng, vì thực sự nó đã giúp họ một việc lớn. Lần này, khi anh báo tin thành công với công chúa, nàng không thể giấu được niềm vui của mình. Có ai mà không phấn khích khi có được vài giọt nước từ suối Thanh Xuân? Nàng thốt lên, đây là một món quà xứng đáng nhất. Một vị vua có một người hầu trung thành, dũng cảm và thông minh như anh, hẳn là một người rất vĩ đại. Tôi sẽ kết hôn với ngài ấy. Thiện Thanh cúi đầu và nói, còn gì khác chúng tôi có thể giúp cô không? À không, nàng nói, tôi không thể yêu cầu việc gì nữa, điều đó sẽ không hợp lẽ. Thiện Thanh và Ben Ben ra khỏi phòng. Khi cả hai ra ngoài cung điện, anh không thể giấu nổi niềm vui. Anh nhảy múa vì vui sướng. Chúng ta đã làm được, anh thốt lên. Chúng ta đã thành công trước mọi khó khăn. Vâng, chú chó nhỏ nói, nhà vua sẽ rất hài lòng khi anh đưa công chúa Hoàng Kim về. Một tuần sau, họ lên đường về nhà. Lần này Thiện Thanh ngồi trong xe ngựa, đối diện với công chúa Hoàng Kim, người đang giữ Ben Ben trên đùi mình. Mặc dù con đường hơi gập ghềnh, nhưng vẫn tốt hơn nhiều so với việc đi bộ. Công chúa rất tò mò muốn biết Thiện Thanh đã thành công trong những cuộc phiêu lưu của mình như thế nào. Và anh kể cho nàng nghe mọi chuyện, bao gồm việc anh đã giúp đỡ cá chép, quạ và cú, và những sinh vật đó đã trả ơn anh như thế nào. Nàng thích nghe những câu chuyện của anh và nói, tôi rất vui vì anh yêu động vật, vì tôi cũng yêu chúng. Nàng nghĩ rằng anh thật khiêm tốn, vì những người đàn ông khác có thể đã khoe khoang về lòng dũng cảm của mình.
Nàng thấy rằng anh đã vượt qua bao khó khăn vì anh có trái tim nhân hậu. Anh ở cùng độ tuổi với nàng và anh có phong thái quyến rũ. Nói tóm lại, nàng ước rằng anh chính là người mà nàng sẽ kết hôn. Khi họ về đến cung điện, Thiện Thanh dẫn công chúa Hoàng Kim trình diện với nhà vua. Nhà vua rất hài lòng với công chúa, nhưng về phía nàng không chắc chắn về ông ấy. Ông già hơn nhiều so với nàng nghĩ và cả phong thái kiêu ngạo của ông ấy. Ông không nói điều gì thú vị, ông chỉ thích khoe khoang về những người mà ông đã tống vào ngục tối. Khi ngày cưới đến gần, nhà vua bắt đầu nhận thấy công chúa có vẻ chán nản khi ở bên ông và nàng nói về Thiện Thanh với tình cảm nồng nhiệt. Nàng gợi ý rằng ông nên thưởng cho anh vì sự dũng cảm và trung thành. Nhà vua nghĩ thầm, ta sẽ cho hắn những gì hắn đáng nhận, và ông ra lệnh đưa anh vào ngục tối. Nhớ nhốt hắn vào chung phòng giam với tên sứ giả trước, ông bảo binh lính, chúng sẽ có nhiều điều để nói với nhau. Nhưng mặc dù Thiện Thanh đã bị giam giữ, công chúa Hoàng Kim vẫn không tỏ ra yêu quý nhà vua hơn. Thực tế, nàng dành nhiều thời gian hơn trong phòng của mình và có thể nghe thấy tiếng nàng khóc. Chắc hẳn là khoảng cách về tuổi tác, ông nghĩ, và ông bày ra một kế hoạch xảo quyệt. Khi công chúa Hoàng Kim ra vườn dạo chơi, ông lẻn vào phòng nàng. Ở đó, ông tìm thấy chai nhỏ chứa nước quý giá từ suối Thanh Xuân. Ông đổ vài giọt nước vào ly và uống cạn. Ngay lập tức, ông trẻ lại hơn 20 tuổi. Và khi nhìn vào gương, ông thấy mình đúng như mong đợi, tràn đầy sức trẻ. Bạn có thể thấy mái tóc đen, vòng eo săn chắc của ông, mọi nốt ruồi, nếp nhăn và quầng thâm dưới mắt đều biến mất. Hào hứng và phấn khích, ông rời khỏi phòng và bắt đầu đi xuống cầu thang. Ông thậm chí nghĩ đến việc trượt xuống lan can. Kế hoạch của ông là tìm công chúa và cho nàng thấy sự trẻ trung của mình. Nàng chắc chắn sẽ hài lòng với ông. Nhưng trên đường đi, ông nhận thấy một sự thay đổi khác đã diễn ra bên trong mình. Sự thay đổi này tinh tế hơn. Nước không chỉ rửa sạch dấu vết thời gian, mà trong quá trình đó, nó còn có phép thuật tác động đến tâm hồn ông. Ông ngồi trên chiếc ghế dựa trong khu vườn và quan sát thế giới một cách đầy mới mẻ. Như là lần đầu tiên nhìn thấy thế giới bên ngoài với tất cả vẻ đẹp và cả sự không hoàn hảo của nó. Tại sao chúng ta không thể sống trong một thế giới lý tưởng? Ông tự hỏi, tại sao mọi người không thể có những gì họ muốn? Tại sao những người có quyền lực lại đặt ra tất cả các quy tắc một cách ích kỷ? Và càng suy nghĩ, ông càng nhận ra rằng mình cũng có những lý tưởng. Và lý tưởng lớn nhất trong số đó là tình yêu chân thật. Vâng, ông nghĩ mọi người nên kết hôn chỉ vì một lý do duy nhất, và lý do đó chính là tình yêu. Ta không yêu công chúa Hoàng Kim, ông nghĩ, ta chỉ thích có một người vợ xinh đẹp. Rõ ràng ai là người cô ấy thực sự yêu, và vì ta là vua, ta có thể làm một điều tốt đẹp hơn. Vì thế, câu chuyện này có một kết thúc hạnh phúc. Nhà vua ra lệnh thả Thiện Thanh và tất cả những người khác mà ông đã giam giữ bất công. Ngay cả vị sứ giả trước kia cũng được đoàn tụ với gia đình. Công chúa Hoàng Kim xinh đẹp kết hôn với chàng Thiện Thanh tốt bụng, người đã chiếm được trái tim nàng. Và họ sống hạnh phúc bên nhau mãi mãi với chú chó nhỏ Ben Ben của mình.